Lời đầu tiên cho phép tôi được thay mặt các nam nữ diễn viên trong đội văn nghệ xin được gửi tới các đồng chí đại biểu lời kính chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất, chúc hội nghị thành công rực rỡ. Kính thưa các quý vị đại biểu, hôm nay trong không khí trang nghiêm của hội nghị tổng kết công tác năm 2025, triển khai phương hướng nhiệm vụ năm 2026 của chi bộ Bạch Đằng 1 phường Thủy Nguyên, chúng tôi rất vinh dự được mang đến chương trình văn nghệ chào mừng phục vụ cho hội nghị. Mở đầu chương trình là tiết mục tốt ca nam nữ với ca khúc Âm thanh ngày mới sáng tác của nhạc sĩ Nguyễn An, song ca nam nữ với ca khúc Người đi xây hồ kẻ bố, một sáng tác của nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý. Tiếp tục nhảy dân vũ trên nền bài hát Cô gái mở đường, sáng tác của nhạc sĩ Xuân Giao. Đơn ca nữ với bài hát Miền Trung nhớ bác, sáng tác của nhạc sĩ Thuận Yến. Và cuối cùng là tiết mục múa nón trên nền bài hát Một vòng Việt Nam, sáng tác của nhạc sĩ Đông Thiên Đức. Chương trình với sự tham gia của các anh chị em trong đội văn nghệ Bạch Đằng, xin kính mời các quý vị cùng thưởng thức. Yêu dấu